Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta lại nói về một cái đề tài hết sức là quen thuộc nhưng lại được rất là nhiều người quan tâm. Đó là vấn đề tiêm phòng vaccine COVID-19 cho nhóm đối tượng trẻ em từ 12 tới 17 tuổi, cũng như là tiến hành tiêm cái liều tăng cường thứ 3 cho nhóm đối tượng đã được tiêm đủ 2 liều vaccine phòng COVID-19. Kính thưa quý vị, là cho đến ngày nay thì cái tình hình mà tiêm ngừa vaccine phòng COVID-19 tại Việt Nam mình đã đạt được những cái con số hết sức là ấn tượng, và cũng chính từ những cái con số ấn tượng đó mà chính phủ Việt Nam mở rộng các cái nhóm đối tượng được tiêm phòng ra, mà cái nhóm ưu tiên hướng đến đó là cái nhóm trẻ em từ 12 cho tới 17 tuổi. Để mà giúp cho quý vị có một cái nhìn khái quát về vấn đề tiêm phòng thì chúng tôi xin đưa ra những cái con số thống kê để cho quý vị tham khảo và đưa ra những cái nhìn khách quan hơn về vấn đề tiêm phòng vaccine COVID-19 hiện nay ở Việt Nam. Trên toàn lãnh thổ Việt Nam cho đến ngày hôm nay thì toàn quốc đã tiêm được trên 83 triệu liều vaccine phòng COVID-19 rồi. Và trong 83 triệu liều đó thì liều thứ nhất là tiêm được 58 triệu liều. Nó chiếm tỷ lệ khoảng 59% trên tổng dân số Việt Nam. Dân số Việt Nam thống kê cho đến hôm nay thì nó trên 98 triệu người. Và cái tỷ lệ mà tiêm được 2 mũi thì trên 25 triệu liều. Tức là nó chiếm khoảng 25% trên tổng dân số. Thì nếu mà cái tính trên tổng dân số đó, thì cái tỷ lệ này nó còn hết sức là khiêm tốn. Nhưng mà ở một cái thống kê ở cái phương diện khác, trong cái nhóm tuổi từ 18 tuổi trở lên thì cái tỷ lệ nó cao hơn. Tức là cái tỷ lệ tiêm được 1 liều nó chiếm tới 79,1%, và cái tỷ lệ tiêm đủ 2 liều thì nó chiếm được là 33,7%. Thì nhìn vào cái tỷ lệ là 79,1% ở cái nhóm độ tuổi từ 18 tuổi trở lên thì Việt Nam mình đã đạt tiệm cận được đến cái tỷ lệ miễn dịch cộng đồng rồi. Nhưng mà nếu mà tính ở trên tổng dân số đó thì cái tỷ lệ này lại còn rất khiêm tốn. Nếu mà cái tỷ lệ mà tính trên tổng dân số thì 1 liều nó chiếm khoảng 59%. Còn cái tỷ lệ tiêm 2 liều thì nó mới đạt 25% trên tổng dân số thôi. Chính vì cái tỷ lệ thấp đó mà hiện nay chính phủ hướng tới một cái nhóm đối tượng rộng hơn, đó là tiêm phòng cho cái nhóm đối tượng trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi. Và nếu mà nới rộng cái nhóm đối tượng này ra thì chúng ta mới có thể là đưa được cái tỷ lệ bao phủ vaccine trên toàn quốc lên tới 70-80% để đạt được cái miễn dịch cộng đồng. Vấn đề thứ hai là trẻ em là cái nhóm đối tượng cần được quan tâm chăm sóc, bởi vì các em cũng là cái nhóm đối tượng rất là có nhiều cái nguy cơ mà lây nhiễm SARS-CoV-2. Lý do là các em phải tới trường tiếp xúc với thầy cô bạn bè trong một cái môi trường đông người như vậy. Và cái tình hình dịch bệnh hiện nay thì không thể nào mà chúng ta để cho các em học tại nhà, học online được, mà các em cũng phải hướng tới vấn đề thích nghi với đại dịch qua cái việc tiêm phòng cho các em để các em còn tới trường. Đó là những cái lý do mà phía chính phủ Việt Nam mở rộng cái nhóm đối tượng để tiêm phòng cho các em, để các em hướng tới thích nghi với cái SARS-CoV-2 này, để giúp các em tới trường và hòa nhịp với lại các thầy cô bạn bè ở trong lớp để các em học tập. Và đó là những cái lý do mà Việt Nam tiến hành cái chương trình tiêm phòng vaccine COVID-19 cho cái nhóm đối tượng này. Thì cho đến nay các tỉnh thành trên toàn quốc đang là tiến hành tiêm vaccine cho cái nhóm đối tượng này rồi, và đi đầu vẫn là thành phố Hồ Chí Minh, rồi tới Ninh Bình, Sóc Trăng, Đà Nẵng, Vĩnh Long, Quảng Ninh đang là tiến hành tiêm vaccine COVID-19 cho nhóm đối tượng này. Và một số các cái tỉnh thành ở phía Nam Việt Nam cũng đang là xúc tiến những cái kế hoạch để tiêm phòng vaccine COVID-19 cho các em. Và cái vaccine được đề xuất ở đây là vaccine Pfizer-BioNTech, một vaccine sử dụng công nghệ mRNA, một cái công nghệ cao tân tiến nhất hiện nay của Hoa Kỳ.
Và một cái vaccine thứ hai cũng đang được đề xuất, nhưng mà còn phải chờ những cái báo cáo từ phía các cái nhà nghiên cứu cũng như là được sự chấp thuận của FDA cũng như CDC của Hoa Kỳ. Đó là vaccine Moderna. Bởi vì quý vị biết là Moderna nó có một cái tác dụng phụ rất là nguy hiểm. Đó là vấn đề viêm cơ tim và viêm ngoại tâm mạc. Và hai cái biến chứng này thì nó lại thường gặp ở cái lứa tuổi thanh thiếu niên, và nó xảy ra ở nam giới nhiều hơn là các cái em là nữ giới. Cho nên là hiện nay thì trên thế giới cũng như Việt Nam mới có sử dụng cái vaccine Pfizer để tiêm phòng cho các em ở trong cái nhóm tuổi này. Và không dừng lại ở đó, Hoa Kỳ cũng đang là chuẩn thuận cho phép sử dụng Pfizer cho cái nhóm đối tượng thấp hơn 5 tuổi tới 11 tuổi, thậm chí là 3 tuổi nữa. Và trong một tương lai gần thì nhất định là Việt Nam chúng ta sẽ tiếp tục hạ thấp cái độ tuổi xuống để phục vụ cho các em, cũng như là bảo đảm cái mức độ phủ vaccine cho nó đạt được những cái tỷ lệ nhất định để mà hướng tới một cái miễn dịch cộng đồng. Đó là vấn đề tiêm vaccine phòng Covid-19 cho cái nhóm đối tượng trẻ em từ 12 tới 17 tuổi. Vấn đề thứ hai tôi muốn trình bày với quý vị là vấn đề tiêm liều thứ 3 phòng Covid-19 cho cái nhóm đối tượng đã được tiêm đủ 2 liều vaccine rồi, hay còn gọi là cái mũi booster shot á, là cái mũi tăng cường. Theo các cái nhà khoa học và các cái báo cáo của các cái hãng dược phẩm á, thì người ta cho rằng là sau khi mà tiêm được cái mũi thứ hai đạt được 14 ngày rồi, thì lúc đó cái nồng độ kháng thể nó đạt được cái mức tối ưu ở trong máu. Nhưng mà nó lại giảm dần theo thời gian. Nhưng mà nếu mà chúng ta tiêm nhắc lại, hay là còn gọi là tiêm bổ sung thêm một cái liều thứ 3, thì người ta thấy rằng ở cái nhóm đối tượng từ 18 tuổi tới 55 tuổi mà được tiêm liều thứ 3 bổ sung, thì cái mức độ mà cái nồng độ kháng thể nó tăng gấp 5 lần so với cái liều thứ hai. Còn ở cái nhóm đối tượng mà từ 65 cho tới 85, khi mà được tiêm một cái liều tăng cường thứ 3, thì cái tỷ lệ mà nó sinh kháng thể nó tăng lên tới 11 lần. Chính vì vậy mà hiện nay ở trên thế giới, người ta đang là tiến hành tiêm cái liều thứ 3 cho những người đã tiêm đủ 2 liều vaccine phòng Covid-19 rồi. Thì hiện nay trên thế giới, các nước người ta cũng đang là tiến hành tiêm cái liều thứ 3 rồi. Đó là các cái nước như là Do Thái, như là Anh, Mỹ, Đức, Nga, người ta cũng đang tiêm. Và thậm chí một cái nước rất gần chúng ta là Campuchia, người ta cũng đang là xây dựng cái kế hoạch để tiêm cái vaccine phòng Covid-19 mà cái mũi tăng cường thứ 3 cho người dân. Còn ở Việt Nam mình thì đầu tháng vừa rồi, Bộ Y tế cũng đã đưa ra một cái đề xuất và chỉ đạo cho các cái địa phương là tiến hành rà soát, và trong tháng 11, tháng 12 này sẽ tiến hành tiêm cái vaccine bổ sung liều thứ 3, và ưu tiên cho cái nhóm đối tượng là những cái người tham gia vào cái tuyến đầu chống dịch, bởi vì họ là những cái người có nguy cơ rất cao có thể nhiễm cái Covid-19 này. Và đó là hai cái vấn đề mà tôi vừa mới trình bày quý vị. Vấn đề thứ nhất, đó là vấn đề tiêm phòng vaccine Covid-19 cho cái nhóm đối tượng trẻ em từ 12 tới 17 tuổi. Cái vấn đề thứ hai là vấn đề tiêm tăng cường mũi thứ 3 cho những người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine rồi, để nâng cái kháng thể trong máu. Đó là những cái vấn đề mà tôi vừa trình bày với quý vị. Hy vọng rằng mọi người chúng ta đều được tiêm đầy đủ vaccine để hướng tới một cái tỷ lệ bao phủ được 70-80% trong cái cộng đồng của chúng ta, để chúng ta đạt được cái miễn dịch cộng đồng, và qua đó góp phần đẩy lùi cái đại dịch Covid-19 này. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe, và nếu quý vị quan tâm, xin quý vị like, quý vị ấn nút đăng ký cũng như ấn vào nút chuông ở bên góc dưới màn hình để quý vị đón nhận những cái video clip mới nhất của chúng tôi về các cái đề tài chăm sóc sức khỏe. Một lần nữa xin kính chúc quý vị sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống. Xin chào quý vị.